Đẹp nhất của tuổi trẻ chưa chắc là tình yêu, đẹp nhất của tuổi trẻ đôi khi lại là hình ảnh một mình đi qua những tháng ngày cô đơn. Anh lại muốn cùng em đi về nơi bình yên ngày nắng chiều, phía hoàng hôn và con sương mai còn chưa hòa tan vào cánh diều, ngồi cạnh nhau trên đồi hoa thoảng mùi vị phấn hoa, chân trời hiện rõ qua anh kể tay ánh đèn đường thị chân xa. Tháng 11 cho hạ đông chi có đôi khi mình gắt gỏng, gửi tặng em về ba tòa sông cô duyên tình và sắc mộng. Get it, motion and movie, get it all. Linda, I bite, sound sing, me, I don't wanna die.